Zurich là thành phố lớn nhất của Thụy Sĩ. Zurich là thành phố đông dân, sầm uất nhất Thụy Sĩ, giàu có nhất Thụy Sĩ. Nhưng Zurich cũng là một trong những thành phố đắt đỏ nhất Thụy Sĩ và thế giới. Thành phố Zurich rộng khoảng 90 km² và có khoảng 400.000 cư dân, nếu kể cả vùng ngoại ô thì khoảng 1,2 triệu dân. Ngôn ngữ chính của Zurich là tiếng Đức. Zurich là một trong những trung tâm tài chính quan trọng nhất thế giới. Sàn giao dịch chứng khoán ở Zurich được thành lập từ năm 1877 và ngày nay là sàn giao dịch chứng khoán lớn thứ tư trên thế giới. Zurich là nơi giao dịch quan trọng và lớn nhất thế giới về buôn bán vàng và kim loại quý. Trong chiến tranh thế giới thứ hai, các ngân hàng ở Zurich đã lợi dụng luật bảo mật ngân hàng để giúp Đảng Quốc xã Đức tiêu thụ vàng và những cổ vật có giá trị bị đánh cắp mãi đến những năm 1990. Vai trò của các ngân hàng trong chiến tranh mới được công khai. Năm 1998, hai ngân hàng lớn nhất của Thụy Sĩ mới đồng ý trả 2 tỷ franc Thụy Sĩ cho các tổ chức Do Thái quốc tế. Zurich từ lâu đã nổi tiếng là một thành phố giàu có, sang trọng. Zurich không chỉ là một trong những thành phố giàu có nhất thế giới mà còn là một trong những thành phố có chất lượng cuộc sống cao nhất trên thế giới. Zurich là một thành phố sôi động với dân số đa sắc tộc, khoảng 1/3 dân số của Zurich là người nước ngoài. Zurich nằm ở giữa châu Âu và giữa Thụy Sĩ, trên bờ phía bắc của hồ Zurich. Bạn có thể dễ dàng đến Zurich bằng tàu hỏa, máy bay hoặc ô tô. Sân bay quốc tế Zurich có kết nối trực tiếp đến 150 thành phố. Từ sân bay đi tàu về trung tâm thành phố chỉ hết hơn 10 phút đồng. Nhà ga chính của Zurich được coi là ngã ba đường sắt quan trọng của châu Âu. Zurich còn được biết đến là một thành phố có giao thông công cộng tốt bậc nhất châu Âu, xe lửa, xe điện, cáp treo và cả phương tiện giao thông bằng thuyền trên sông và hồ. Ga đường sắt Zurich Hauptbahnhof là ga lớn nhất ở Thụy Sĩ và cũng là một trung tâm chính của châu Âu. Hàng ngày có khoảng nửa triệu người đi qua nhà ga này, nhiều hơn cả dân số của thành phố. Xét về số lượng các chuyến tàu đến và đi, đây là nhà ga bận rộn nhất trên thế giới. Sân bay quốc tế cách trung tâm 10 km cũng có ga tàu riêng nằm dưới lòng đất. Zurich là một trong những thành phố cổ nhất châu Âu. Người ta đã chứng minh là người Celtic đã làm những khu nhà ở trên đồi Linderhof từ thế kỷ thứ nhất trước công nguyên. Ngày nay nơi đây là công viên giải trí với view nhìn ra sông Limmat. Zurich gia nhập Liên bang Thụy Sĩ từ năm 1351. Zurich nằm bên cạnh hồ Zurich, con sông Limmat chảy ra từ hồ Zurich chia Zurich thành hai phần. Hồ Zurich là một trong những hồ lớn của Thụy Sĩ, dài hơn 40 km và chỗ rộng nhất hơn 3 km. Đến Zurich thì chắc chắn các bạn không thể bỏ qua nhà thờ Grossmünster. Nhà thờ bắt đầu được xây dựng từ thế kỷ 12. Các bạn dễ dàng sẽ nhận ra nó bởi nhà thờ có hai tòa tháp. Hầm mộ của nhà thờ là một trong những hầm mộ lớn nhất ở Thụy Sĩ. Đối diện với nhà thờ Grossmünster qua bên kia sông Limmat là nhà thờ Đức Bà Fromünster. Nhà thờ được xây dựng từ thế kỷ thứ 12. Cách nhà thờ Đức Bà Fromünster không xa là nhà thờ Thánh Peter. Nhà thờ Thánh Peter được xây lại từ cuối thế kỷ 17. Trên đỉnh tháp của nhà thờ Thánh Peter có 4 cái đồng hồ ở 4 mặt tháp. Đây là chiếc đồng hồ lớn nhất châu Âu. Đường kính của đồng hồ là 8,64 mét. Chiều dài của kim giờ là 5,07 mét và chiều dài của kim phút là 5,73 mét. Đồng hồ trên tháp của nhà thờ Thánh Peter là giờ chính thức của Zurich trong nhiều thế kỷ, và tất cả đồng hồ công cộng của thành phố phải chỉnh theo nó. Bên trong tháp có 5 quả chuông, quả lớn nhất nặng hơn 6 tấn. Có một điều thú vị là tháp chuông của nhà thờ và tòa nhà chính của nhà thờ không chung một chủ sở hữu. Tòa nhà chính của nhà thờ thuộc giáo hội bang Zurich, nhưng tháp và chuông thì lại của thành phố Zurich. Zurich cũng là thành phố của văn hóa và nghệ thuật. Nhà hát Opera Zurich được xây dựng từ năm 1891. Nhà hát Opera Zurich tuy không lớn và nổi tiếng bằng nhà hát Opera ở Paris và Viên, nhưng cũng đóng vai trò quan trọng ở châu Âu. Zurich có hơn 50 bảo tàng các loại, trong đó nổi tiếng nhất là bảo tàng mỹ thuật Kunsthaus, bảo tàng đồng hồ, bảo tàng quốc gia Thụy Sĩ.
Trong phòng trưng bày của Bảo tàng Mỹ thuật Kunsthaus, các bạn có thể tìm thấy các tác phẩm điêu khắc của Rodin, tranh của các họa sĩ Hà Lan như Rubens, Rembrandt, Hồ và nhiều tác giả danh tiếng khác như Van Gogh và Monet. Tượng của Giacometti, các tác phẩm của Picasso, Dali, Miro, Chagall, Kandinsky, Mucha và Uhon cũng có ở đây. Zurich còn là trụ sở của Liên đoàn đá bóng thế giới FIFA, các bạn có thể tham quan bảo tàng FIFA ở đó. Zurich cũng có hai đội bóng đá là FC Zurich và Grasshopper Zurich. Thành phố Zurich có 20 trường đại học với hơn 60.000 sinh viên. Zurich còn nổi tiếng với trường đại học tổng hợp Zurich, trường được thành lập từ năm 1833, có 25.000 sinh viên và là trường lớn nhất Thụy Sĩ. Tuy nhiên nổi tiếng hơn cả là trường Đại học Kỹ thuật Zurich ETH, trường được thành lập từ năm 1854 và có gần 20.000 sinh viên đến từ trên 100 nước trên thế giới. Trường ETH được đánh giá là một trong những trường tốt nhất trên thế giới, tổng cộng có 21 nhà khoa học làm việc và giảng dạy ở trường được giải Nobel. Trong số đó có nhà bác học Albert Einstein. Nói đến Zurich thì phải nói đến con phố mua sắm Bahnhof, con phố dài gần 2 km và chạy từ nhà ga ra tới đầu hồ Zurich. Đây là con phố mua sắm sầm uất nhất Thụy Sĩ và là một trong những phố mua sắm nổi tiếng ở châu Âu. Bạn có thể tìm thấy tất cả các thương hiệu thời trang nổi tiếng nhất thế giới trên con phố này. Các cửa hàng đồng hồ thì san sát nhau. Dù sao thì Thụy Sĩ cũng là vương quốc của đồng hồ. Vào dịp Noel hàng năm, con phố này cũng được trang trí đẹp mắt và cực kỳ ấn tượng. Khi nóng nó bốc lên thì nó là những cái quạt đó. Hồ Zurich là hồ lớn và nước cực kỳ trong sạch. Các bạn có thể mua vé đi vòng quanh hồ chiêm ngưỡng phong cảnh cùng với kiến trúc của các ngôi nhà sang trọng bên hồ. Ngoài đồng hồ thì Thụy Sĩ còn nổi tiếng với sô-cô-la. Hãng sô-cô-la Lindt và Sprudli nổi tiếng được thành lập ở Kutbeck cạnh Zurich từ năm 1845. Các cửa hàng sô-cô-la trên phố Bahnhof lúc nào cũng rất đông khách. Zurich cũng nổi tiếng là thành phố sạch và thân thiện môi trường. Các bạn có thể đi dạo bên hồ và chiêm ngưỡng hàng đàn tiên Nga, vịt trời và cả sâm cầm. Thành phố Zurich giàu có, sang trọng, sạch sẽ và xứng đáng là nơi không thể bỏ qua khi đi du lịch Thụy Sĩ.